Dạ chào chị Thảo ạ. Rất là vui hôm nay là Ái Châu Luxury được quay lại để bàn giao cũng như là nghiệm thu cái đơn hàng tủ bếp khung inox hệ mô đun rời CNC cánh Alex bóng gương ăn cường của gia đình. Thì xin phép chị Thảo là chị Thảo có thể cho Ái Châu Luxury xin những ý kiến mà đánh giá cũng như là góp ý là trong quá trình phục vụ làm việc thì Ái Châu Luxury có cung cấp để làm cho anh chị sản phẩm đấy anh chị hài lòng không ạ? Dạ vâng ạ. Chị có góp ý gì để cho Ái Châu Luxury hoàn thiện hơn trong thời gian tới để phục vụ khách hàng được tốt hơn không ạ? Không, chị thấy bọn em là quá chuyên nghiệp rồi. Dạ vâng, dạ vâng. Dạ vâng, thế em thay mặt Ái Châu Luxury thì em rất là cảm ơn chị Thảo cũng như là gia đình đã tạo điều kiện để em hoàn thiện bộ tủ bếp cho anh chị, và chúc anh chị có nhiều bữa ăn ngon hơn với bộ tủ bếp khung inox hệ mô đun rời CNC cánh Alex bóng gương ăn cường này ạ. Dạ, em rất cảm ơn chị ạ. Rồi, chị cảm ơn. Dạ vâng, em cảm ơn chị.